Let us look at what are the 6 senses of engagement that you can build. Bây giờ mình sẽ nhìn vào 6 cái khía cạnh của cái sự gắn kết mà mình có thể xây dựng để tạo nên cho những người nhân viên của mình. You start from here. Number 4. Đầu tiên thì bắt đầu từ đây, bắt đầu từ cái số 4 này. You start from here because you build sense of care, warmth and respect, so that some trust is built. Được chăm sóc, được tôn trọng để như thế để cái sự tin tưởng sẽ được xây dựng giữa bạn và nhân viên của mình. That is your response. You don't want to do, then in your food one dish is missing. Đấy, nếu mà mình như thế thì không làm cái này nó sẽ thiếu mất cái yếu tố quan trọng. Then you have this sense which is called the sense of belonging, team, fun, excitement. Cái cảm giác mà người ta được thuộc về thì mình phải tạo ra niềm vui và cái sự hào hứng cho nhân viên. We all want to be a part of the group. We want to feel better because we belong to that group. Chúng ta luôn luôn muốn được cảm thấy được thuộc về, muốn cảm thấy tốt hơn vì chúng ta thuộc về cái nhóm lớn hơn. You don't do this, Nếu mà mình không làm được cái phần số 5 này, 2 of your dish is missing. thì lúc đấy là mình bị mất đi 2 cái yếu tố quan trọng. The third sense is called the sense of winning and recognition. Cái tiếp theo đấy chính là cái cảm giác về chiến thắng và ghi nhận, lúc nãy chị có đề cập đến. What stops you in appreciating people's efforts? Cái điều gì đã ngăn trở mình trong việc mà mình trân trọng cái nỗ lực của mọi người trong doanh nghiệp của mình? Something people are doing right. Có cái gì đấy là tức là nhân viên làm cái gì đấy đúng, làm tốt. Something they may be doing wrong. Có thể là có những điều họ làm chưa được tốt. But it is a good idea for us to spot what they are doing right. Nhưng mà có tốt không ạ, nếu như mà mình tiếp tục mình trân trọng và mình ghi nhận cái nỗ lực của họ. Can you ask them to put an audio cable? I want to show a small video. Okay, while they are doing it, let me talk about the other 3. The sense of support and guidance. Cái cảm giác mà được hỗ trợ và được dẫn dắt từ những người cấp trên của mình. They need. Đúng không ạ? We often feel our job is to just judge people. Nhiều khi chúng ta cảm thấy là công việc của người chủ doanh nghiệp chỉ là đánh giá người khác thôi ạ, đánh giá nhân viên của mình thôi ạ. I tell you this is what is to be done. Bây giờ tôi nói cho bạn là bạn phải hoàn thành cái công việc gì. And after 1 month, I will make a judgment and say you failed. Và sau đấy là sau 1 tháng tôi đánh giá và như thế là bạn thất bại và như thế là không được ạ. That this is not achieved. Như thế là không hoàn thành công việc, như thế có phải không? I am judging him. Và như thế là tôi đang đánh giá và mang tầm là đánh giá và phán xét nhân viên thôi, nhưng mà chỉ dừng lại ở Well, đấy thôi. you can do that. Như thế thì chúng ta làm như thế thì cũng vẫn là. Then 4 dishes in your engagement are missing. Lúc đấy là mình đang bị thiếu đi mất một cái khía cạnh quan trọng cho cái phần gắn kết giữa nhân viên với nhau. And then we look at sense of learning and growth. Bây giờ chúng ta phải nhìn vào tiếp một khía cạnh khác, đấy là họ có được cái cảm giác là họ đang được học hỏi và phát triển hay không. Now, why are people working? Tại sao người ta lại đi làm? Not just for salaries. Không phải là chỉ là đi làm để có được cái tiền lương. Lynn, do you want to retire at your position right now, or do you want to grow? Chị Linh đang ở vị trí của mình, chị có muốn nghỉ hưu không ạ, hay là chị muốn tiếp tục phát triển? Do you want to retire at this role, or do you want to grow? Ở cái vị trí hiện tại chị có muốn nghỉ hưu không hay chị muốn tiếp tục phát triển? Obviously, she wants to grow. Rõ ràng là mình muốn phát triển đúng không ạ? Is it not my responsibility to ensure that she grows? Có nghĩa là bây giờ là mình rất là đấy là một cái trách nhiệm tốt để mình cho thấy rằng là chị đang có cảm giác được học hỏi và phát triển. So I have to talk to her to make her grow. Tức là tôi phải nói chuyện với chị ấy để khiến chị ấy học hỏi, chị ấy phát triển. Now I can't promote everybody. Có nghĩa là đương nhiên là không phải là lúc nào tôi thúc đẩy được hết tất cả mọi người. But there are many ways in which we can create a feeling of growth. Nhưng mà mình có thể tạo ra được cái cảm giác là cái người đấy người ta đang phát triển trong cái doanh nghiệp của mình. I can make Lynn a part of a small task force or project, and she has to work with some other companies and give a presentation to the chairman. She feels she's growing. Ví dụ như tôi có thể là chị lên vào một cái dự án hay một cái nhiệm vụ nào đấy có phần liên kết với những cái doanh nghiệp khác, công ty khác, và lúc đấy là chị có những cái thử thách nhất định mà chị cảm thấy là chị đang được lớn mạnh trong doanh nghiệp. I can take her with me when I'm going to meet my boss to let Lynn explain her idea to my boss. Ví dụ tôi có thể đưa chị lên để gặp
sếp của tôi để cho chị Linh giải thích về cái ý tưởng của chị Linh cho người sếp của tôi chẳng hạn. Lynn will get a feeling of she is growing. Và chị sẽ có cảm giác là không chỉ là mình là một nhân viên mà mình được giải thích cái ý tưởng về cái mục tiêu, và chị cảm giác là mình đang được lớn lên. I can send her for a small short course in the area that she wants to develop, and she can attend that course in Vietnam or Singapore or anything, and she will get a feeling she is learning. Ví dụ như chị có một cái nhu cầu đặc biệt nào đấy cần phải học hỏi thêm về trong chuyên môn, tôi có thể cử chị học cái khóa đấy, có thể là ở Việt Nam hoặc là Singapore, thì chị cảm thấy là mình cũng đang được tăng trưởng về kiến thức. You don't know how to do that? Không biết làm thế nào để làm không ạ? 5 of your dishes are missing. Sorry? 5 dishes in your food are missing. Ok. Nếu mà mình không làm được yếu tố đó thì như vậy là mình đang mất đi cái yếu tố thứ 5 của gắn kết. This is called the high level sense of purpose and meaning. Cái yếu tố tiếp theo đấy là cảm giác về ý nghĩa. This is the sense where I create a higher job satisfaction because I align you with the bigger purpose of the company and show a meaning in your job. How your job is so important to me. How your job is so important to the company. Và tiếp theo đấy là tôi giúp cho bạn hiểu được cái vai trò của bạn trong một bức tranh tổng quan của doanh nghiệp, là công việc của bạn quan trọng như thế nào. I have shared a story with many of my old friends, but many are new, so let me share that story again. Có thể là tôi đã kể câu chuyện này rồi, nhưng tôi cũng xin được kể lại cho những người mới. So that time I was the senior vice president in Singapore in Canon, and I had a Japanese president. Lúc đấy thì tôi vẫn là cựu phó của Đông châu Á, tôi làm việc ở Singapore, và người sếp của tôi là người Nhật. He was excellent in all the 6 và senses. ông ấy rất là giỏi trong cả 6 cái phần khía cạnh gắn bó gắn kết nhân viên này.